Má Lan hy vọng năm mới có nhiều chuyện thay đổi, nhất là Ba Sơn thay đổi cuộc đời. Tất cả cái cũ cho qua đi, năm mới nhiều may mắn, lucky, hạnh phúc. Bye. Có đây cả. Hai, Everybody. Đã bước qua năm 2010. Tất cả chúng ta đều có niềm hy vọng mới và hy vọng là niềm hy vọng của chúng ta sẽ trở thành hiện thực. Chúng ta sẽ sống cho hiện tại, quên quá khứ và hướng về tương lai. Tin rằng chúng ta sẽ có nhiều điều tốt đẹp trong năm 2010. Và hẹn gặp nhau trong ngày New Year 2011. Thank you, bye bye.